Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Sen Đá của Tâm. Thì cái clip hôm nay Tâm sẽ hướng dẫn cho mọi người cách mà chúng ta phục hồi những cái chậu sen đá bị thiếu nước. Có rất là nhiều bạn hỏi Tâm là sao cây sen đá mình tưới nước thậm chí là một ngày 2 lần luôn, nhưng mà nó vẫn không có tươi lên được. Thì sẽ có một vài lý do, là có thể do các bạn tưới từ trên xuống, hoặc là tưới cái lượng giá thể của các bạn đá quá nhiều, mà các bạn tưới từ trên xuống nó không có đủ thấm. Thì chúng ta phải làm như thế nào? Thì đây là những cái cây sen đá mà trong quá trình làm vườn Tâm đã để nó cắt nước trong khoảng thời gian là khoảng hơn 1 tháng. Thì Tâm sẽ bơm căng nó lại như thế nào, mọi người cùng theo dõi clip với Tâm nhé. Rồi, cách mà mình tưới nước cho những cái chậu sen bị khô này, đầu tiên các bạn sẽ chuẩn bị cho Tâm là một cái chậu to hoặc là một cái thau nước, bất cứ cái gì các bạn có mà có thể đựng được nước. Sau đó chúng ta sẽ cho nước vào bên trong như thế này. Cái lượng nước cao hay thấp là tùy vào cái độ cao của cái chậu của mọi người nha. Và chúng ta sẽ cho một lượng nước bên dưới như thế này, nó sẽ thấm ngược từ dưới lên trên. Nếu chậu mọi người cao thì mọi người nâng cái lượng nước lên, còn nếu chậu mọi người thấp, mọi người để thể thấp ở dưới. Tiếp theo thì mọi người cho nước vào như thế này. Và nếu muốn bổ sung dinh dưỡng cho cây, chúng ta có thể cho một vài cái loại phân nước vào. Ví dụ ở đây mình đang sử dụng vitamin B1, thì mình sẽ cho vào một nắp như thế này. Sau đó chúng ta sẽ khuấy đều lên. Tôi sẽ trộn đều lên như thế này. Rồi. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cho những cái chậu sen đá mà chúng ta muốn tưới nước vào. Ở đây mình sẽ cho chậu này vào. Như mọi người thấy cái cao thì phần nước này sẽ lên cao khoảng phân nửa chậu ha. Chúng ta sẽ ngâm như thế này đến khoảng khi nào mà chúng ta cảm thấy lá nó căng lại là được. Và mọi người nhớ là phải chắc chắn rằng cây sen đá của chúng ta nó đã bám rễ rồi nha. Có nghĩa là rễ nó đã phát triển khỏe rồi thì chúng ta mới sử dụng cái cách tưới này nha. Và chúng ta chỉ cần tưới một lần, có thể là một đêm, hoặc là mọi người thấy nước mà trên mặt nó đầy là chúng ta có thể lấy được rồi. Còn những bạn nào muốn bơm căng luôn cái lá thì chúng ta sẽ để lâu một chút xíu, khi nào lá nó căng lại thì chúng ta sẽ lấy cái cây ra. Như thế là được nha. Tiếp theo Tâm sẽ cho mọi người xem những cái cây mà Tâm hồi phục nó sẽ như thế nào sau khoảng 1 ngày đến 2 ngày mà chúng ta tưới nước ngược như thế này. Đây là cái quá trình mà mình phục hồi lại những cái cây sen đá của mình sau một thời gian dài mà mình không có tưới nước đó mọi người. Đầu tiên là những cái cây sen tim này thì mình bắt đầu bơm căng nó lại rồi. Mọi người có thể thấy những cái lúc đầu mình cho mọi người xem á, thì lá nó bị nhăn do thiếu nước. Và hiện tại thì tất cả hầu như nó đã căng lại hết rồi, chỉ còn một vài cây thì thiếu nước hơi trầm trọng cho nên lá nó chưa có căng lại thôi. Nó đã căng ở được một chút xíu rồi nè. Khi mà chúng ta hồi phục cây thì chúng ta có thể đặt một cái chậu nước như thế này, và các bạn đặt những cái cây của mình vào đó thì lá của nó sẽ hút nước lại nhanh hơn đó mọi người. Đây, những cái lá này bắt đầu cứng lại rồi nè. Mình sẽ hồi phục từ từ nguyên cái vườn của mình. Tại vì số lượng cây khá nhiều cho nên là sẽ tốn thời gian hơi lâu một chút xíu. Nhưng mà cái cách tưới nước này nó sẽ giúp cho cây của mọi người mau chóng hồi phục lại hơn là mọi người tưới từ trên xuống. Có thể là mọi người tưới không đều thì cây nó sẽ không có hút nước được á. Thì chúng ta sẽ sử dụng cách tưới này ha. Yes, come on, shorty, let's go. Girl, I see you over there in the corner of the dance floor, and I know you're acting shy, looking at the corner of your eyes. So I pick my heart up off the floor, move my feet
closer to yours. Catch my breath and I say I'm the one you're looking for. Xin chào mọi người, hiện tại thì sau khoảng hơn 2 ngày thì những cây sen đá mà Tâm tưới nước đã bắt đầu hồi phục. Thì thông qua cái clip hôm nay thì Tâm muốn gửi đến mọi người một cái cách mà Tâm thường sử dụng khi mà mọi người tưới cây mà lá nó không có căng lại. Có rất là nhiều bạn hỏi Tâm là cây của mình đã bám rễ chắc rồi nhưng mà mình tưới vào lá nó không có căng trở lại. Mặc dù mình đã tưới 2-3 ngày liên tục thì lá nó vẫn không căng. Thì làm cách nào? Có thể nào là cây nó bị yếu rễ hay không? Thì Tâm xin trả lời cái thắc mắc của mọi người như sau. Tâm cũng gặp cái tình trạng như mọi người khá nhiều lần. Đó chính là cái việc khi mà chúng ta tưới, mọi người sẽ tưới từ trên xuống bằng vòi xịt. Chúng ta sẽ tưới như thế này. Đó, thì cái thứ nhất là phần giá thể mọi người trộn như thế nào nữa. Nếu mọi người trộn giá thể khoảng 80% đá trở lên thì cái việc tưới lướt qua nó sẽ không đủ nước để cây hấp thụ. Và khi mà mọi người tưới như vậy, cây chưa kịp hấp thụ nước mà thí dụ trời nóng quá thì nước nó đã bay hơi gần hết rồi, do cái lượng đá trong chậu của chúng ta nhiều. Đó, thì cây không kịp hấp thụ nước cho nên lá nó vẫn sẽ cứ héo như vậy mặc dù mọi người có tưới 2-3 lần đi chăng nữa. Vậy cái cách nào để cho cây của chúng ta có thể hấp thụ nước một cách tốt hơn? Đầu tiên mọi người chuẩn bị một cái khay như thế này. Sau đó mọi người cho nước vào. Cho nước vào ở phần dưới, ngập khoảng hơn nửa chậu cũng được. Sau đó mọi người đặt những cái chậu cây chúng ta vào. Chúng ta có thể ngâm cái chậu. Đối với những cây khỏe thì thường là bạn ngâm chỉ cần một đêm thôi là nó đã căng trở lại rồi, như cây sỏi hồng ở đây nè. Mình sẽ cho mọi người xem cái hình cái cây trước khi mình ngâm nó như thế nào nha. Đó. Và hiện tại thì cây lá đã bắt đầu căng trở lại nè. Đây mình ngâm qua một đêm, thật ra hôm qua là nó đã căng lại rồi, nhưng mà mình muốn để cho mọi người xem thì hôm nay mình vẫn để đến ngày hôm nay. Đây, lá của cây đã căng trở lại hết rồi nè. Những cái nếp nhăn gần như là biến mất hết rồi. Đó. Còn về những cây sen tim lúc đầu mình ngâm á, thì lúc đầu bạn sẽ thấy nó héo rất nhiều đúng không? Hiện tại thì nó đã căng trở lại rồi nè. Sen tim thì nó cần thời gian lâu hơn một chút xíu, tùy theo độ khỏe của cây nữa. Đó, với những cây héo như thế này mình sẽ ngâm đến khi nào nó căng trở lại thì thôi. Đó. Các bạn rờ vào, sờ vào phần lá bóp, nếu mà nó cứng là được. Thường tưới như thế này các bạn sẽ rất lâu phải tưới lại, tại vì lượng nước trong chậu á, nó động lại rất là nhiều. Do đó cái việc yêu cầu đầu tiên là cây của các bạn, bộ rễ phải chắc chắn là đã khỏe cái đã. Tại vì nếu mà cây chưa rễ mà các bạn tưới như thế này á thì nó sẽ không hấp thụ nước kịp và rất dễ làm cho cây của chúng ta bị úng. Do đó các bạn phải chắc chắn rằng cây của mình đã bám rễ khỏe thì chúng ta tưới kiểu này một lần một thôi là lá nó sẽ tươi lại ngay. Đó. Đây. Các bạn sờ vào lá nó cứng như thế này là chúng ta có thể lấy ra được rồi. Đó, cách này cũng truyền dinh dưỡng tốt hơn. Thí dụ các bạn có thể muốn pha các cái loại phân nước đó thì chúng ta có thể pha vào trong đây luôn. Đó, cây sẽ hấp thụ trực tiếp lên phía trên chậu của mình. Đó, đến khi các bạn thấy nước trên chậu, cái mặt đá rải mặt chậu á, nó ẩm như vậy là được nè. Đó, và sờ vào lá cứng là các bạn có thể lấy cây ra được. Còn cái nào mềm thì chúng ta cứ ngâm như vậy thôi. Rồi, cái clip của mình hôm nay đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Hẹn gặp lại mọi người ở những cái clip sau.